Kính thưa đại chúng, hôm nay là ngày mùng 4 tháng Chạp dương lịch năm 2011. Chúng ta đang ở tại thiền đường Trăng Rằm của Xóm Mới Làng Mai trong khóa tu an cư kết đông. Tuần trước chúng ta nói tới thiền đi, và hôm nay chúng ta nói tới thiền ngồi. Những người nào mới tới nên tìm cách nghe lại cái bài tuần trước để học thêm về thiền đi. Chúng ta có cái danh từ ngồi giữa gió xuân, tòa xuân phong. Có nghĩa là ngồi như thế nào để mình thấy rất là hạnh phúc, rất là thoải mái, rất là thảnh thơi như là ngồi giữa gió xuân. Mình học như vậy để mỗi khi mình đi vào thiền đường, ngồi xuống là mình có thể ngồi giữa gió xuân. Hay là ra ngoài bãi cỏ ngồi xuống cũng là ngồi giữa gió xuân, ngồi cho có hạnh phúc. Ngồi không phải để làm cái gì hết, ngồi chỉ để mà ngồi thôi. Sitting for the sake of sitting. Thầy nhớ là hồi còn làm sa di được làm thị giả đi tới chùa Hải Đức. Và tại chùa Hải Đức thầy thấy một vị thiền sư đang ngồi. Không phải là ngồi thiền, không phải là ngồi trong thiền đường, mà ngồi trên cái sập của Ngài. Bộ ván á, bộ ván gõ trong chùa. Ngày xưa chùa không có những cái bàn và những cái ghế, chỉ có những cái bộ ván. Những cái bộ ván đó thường thường được cái năm cái tấm ván với nhau, mỗi tấm ván nó dày như vậy. Nó rất là màu nâu, là màu gần như đen, rất là láng, rất là sạch. Và trên đó có một cái bàn nhỏ gọi là cái học tổ, thấp như vậy này. Có 4 cái chân nó hơi cong một chút. Và thường trên cái bàn nhỏ đó, trên cái học tổ đó, nó có một cuốn kinh, hay là có một cái bình trà, hay là một cái bình hoa. Và khi mà thầy tới thì thấy hòa thượng đang ngồi ở trên cái bộ ván, cái sập gỗ đó, ngồi rất là đẹp, ngồi rất là thẳng. Đây rất là ấn tượng. Và cái hình ảnh đó nó còn sống mãi cho đến bây giờ. Ngồi rất thẳng, mà rất là an nhiên, rất là mềm, thẳng, mềm mà tự nhiên lắm. Cái tự nhiên trong cái trái tim của chú Sa Di, nó phát sinh ra một cái nguyện, một cái ưa thích là làm sao mà mình ngồi được như vậy. Ngồi như vậy là hạnh phúc rồi, khỏi làm gì hết. Không cần nói gì hết, không cần làm gì hết, chỉ cần ngồi thôi. Từ hồi còn nhỏ đã thấy cái hình vẽ Bụt đang ngồi trên cỏ, và đã ấn tượng rồi. Thấy Bụt ngồi có vẻ thảnh thơi, an nhiên, buông thư, nét mặt rất hiền, mình đã ấn tượng rồi. Và bây giờ thấy người thật ngồi như vậy còn có ấn tượng hơn nữa. Vì đây không phải là một cái hình ảnh của một cái gì thiêng liêng trong cõi thiêng liêng, mà hình ảnh một người bằng da bằng thịt, có thiệt, đang ngồi đó.
Hòa thượng Chùa Hải Đức. Nếu mình hỏi ngồi như vậy để làm gì, thì có thể Hòa thượng sẽ nói ngồi đâu có để làm gì đâu, ngồi để mà ngồi thôi. Sitting for the sake of sitting, just enjoy the sitting. Cũng giống như mình cho một em bé một cái thẻ sô cô la, nó ăn, rồi mình hỏi nó em ăn sô cô la để làm gì, nó đâu có làm gì đâu. Parce que j'aime ça. Nó ăn sô cô la vậy thôi, ăn sô cô la đâu phải để làm gì đâu. Cũng như mình đi dạo trên đồi, đứng ở trên đồi một mình, có người tới hỏi sư cô đứng trên đồi làm gì vậy? Đâu có làm gì đâu. Đứng trên đồi là hạnh phúc rồi, tại sao phải làm cái gì mới hạnh phúc? Rồi có người đi từng bước chậm chậm lên đồi, đi thiền hành. Thì mình hỏi bạch thầy, thầy đi thiền hành như vậy để làm gì? Đâu có làm gì đâu, tại tôi thích đi vậy thôi, đi có hạnh phúc. Thì sự thực tập của mình là như vậy, đi là để mà đi thôi, ngồi là để mà ngồi thôi, đứng mà để là đứng thôi. Có hạnh phúc ngay trong lúc đó, không có cần phải đi để làm gì, ngồi để làm gì, đứng để làm gì, ăn sô cô la để làm gì. Ăn sô cô la đâu có mục đích gì đâu. Because I like it, eating chocolate. Cho nên khi mình vô ngồi thiền đó, mình đừng có nghĩ rằng mình ngồi thiền như vậy để làm cái gì, để thành Phật. Không cần thành Phật, cần ngồi đó thôi. Ngồi như thế nào để mình có hạnh phúc, ngồi như thế nào để mình thật sự có mặt. Nó có cái ý thức soi chiếu là mình đang có mặt đó, và thế giới mầu nhiệm đang có đó trong mình và xung quanh mình. Rồi cái đó là hạnh phúc rồi. Cái đó là ý thức, cái đó là chánh niệm. Ngồi đây mình ý thức là trên đầu của mình có biết bao nhiêu là ngôi sao. Có cả một cái dòng sông sao gọi là tinh hà. Nó cả hàng tỷ ngôi sao. Có những ngôi sao lớn bằng cái mặt trời của mình, nó đang vận chuyển. Mình đang ngồi trên một cái hành tinh rất là xinh đẹp, đang vận chuyển trong cái tinh hà kia, gọi là dải ngân hà, là Milky Way. Ngồi mà thấy được như vậy thì mình đòi cái gì nữa? Thấy rõ cái sự mầu nhiệm của vũ trụ, của hành tinh xanh, của trái đất, của mình. Ngồi mà thấy được như vậy là ngồi có ý thức. Mình ôm lấy được cả thời gian, từ quá khứ cho đến tương lai. Mình ôm lấy tất cả không gian. Và ngồi như vậy hạnh phúc rất là lớn. Để ngồi thiền là mình phải, trước hết là mình phải ngồi được. Cho nên các vị khi tới lần mai, sông Thượng hay là sông Mới hay là sông Hà, thì có người hỏi bắt tới Lần Mai để làm cái gì? Thì mình có thể trả lời tương tự, tôi tới Lần Mai đâu để làm gì đâu, tới Lần Mai vậy thôi. Sự có mặt của mình ở Lần Mai làm cho mình hạnh phúc rồi. Đi cũng hạnh phúc, đứng cũng hạnh phúc, ngồi cũng hạnh phúc, ăn cơm cũng hạnh phúc, quét nhà cũng hạnh phúc. Ngồi cho yên. Ngồi cho có mặt tại đó, có mặt thật sự.
ngồi để tiếp xúc được với tất cả những cái màu nhiệm của vũ trụ, của sự sống trong giây phút hiện tại. Không có mục đích gì hết. Con ngồi đây, con khỏi làm gì hết. Con không cần thành Phật nữa, con không cần giải thoát nữa. Con ngồi đây có hạnh phúc là được rồi. Chứ trong khi mình ngồi, mình lao tác mệt nhọc, mình gồng, mình tìm đủ cách để thành Phật, để giác ngộ, cái đó nó rất là mệt. Ở trong truyền thống gọi là Tạo Đồng Tôn nói là chỉ quán đã tỏa. Chỉ quán đã tỏa, tức là tiếng Nhật là shikantaza. Nó có nghĩa là chỉ cần ngồi đó thôi. Chỉ quán đã tỏa, chỉ cần ngồi đó thôi. Ngồi có an, có lạc, ngồi tiếp xúc với những nhiệm màu của vũ trụ. Sáng nay thông thường thầy pháp niệm hộ canh tiếng Việt nghe hay quá. Ngày xưa khi mà thầy ở chùa đó thì cái bài hộ canh buổi sáng nó không phải như vậy. Bài hộ canh ngày xưa là ngũ canh dĩ đáo pháp môn khai, phổ nguyện đồng đăng bát nhã đài. Để viết lên cho các thầy, các sư cô trẻ biết ngày xưa cái text là như thế nào. So sánh với cái bài bây giờ. Ngũ canh dĩ đáo pháp môn khai, ngũ canh tức là canh năm á. Canh năm tức là trời sáng rồi. Khoảng 4 giờ, 4 rưỡi gì đó. Canh một là đầu đêm, mà canh năm á là khuya rồi. Ngũ canh, chữ canh á là một cái đơn vị thời gian. Nửa đêm là canh ba, từ 11 giờ cho tới 1 giờ, 11 giờ khuya cho tới 1 giờ sáng. Đó là canh ba. Nửa đêm, giờ tí, canh ba. Thì một đêm có 5 canh. Và canh 5 á, tức là canh ngồi thiền sáng. Ngũ canh nhị đạo tức là canh 5 đã tới. Pháp môn khai là cái cửa của chánh pháp, nó đã mở ra rồi. The door of the Dhamma is wide open. Phổ nguyện đồng đăng bát nhã đài. Phổ nguyện đồng đăng bát nhã đài. Phổ nguyện tức là mong ước cho tất cả. Phổ tức là khắp nơi, everywhere. Đồng đăng là mọi người đều lên được trên cái đài bát nhã.
wishing that everyone could mount on the platform of Prajnaparamita. Cái hồi thầy làm chú tiểu là hô căn bài này: ngũ canh nhị đạo pháp môn khai, phổ nguyện đồng đăng bát nhã đài, liễu triệt tam thừa dung nhị đế. Trong cái ngồi thiền á, thì có thể hiểu thấu được một cách tuyệt đối. Tuyệt tức là triệt để tới đáy luôn. Chữ liễu này là hiểu. Thấu hiểu một cách rốt ráo giáo lý của Tam Thừa. Tam Thừa là 3 cái cỗ xe, đó là Thanh Văn Thừa, Sravaka Yana, Dương Giác Thừa và Bồ Tát Thừa. Dung tức là bao gồm cả, ôm lấy hết. Embracing all, nhị đế là hai loại sự thật. Cái sự thật ước lệ và sự thật tuyệt đối. Paramatta Satya và Samriti Satya. Cao huyền tuệ nhật. Tình vấn mai. Là mặt trời trí tuệ cao ngất và huyền diệu đã lên rồi, và đã làm cho tan, đã làm cho yên tất cả những cái mây mờ, những cái mây mưa. Vân là mây, mai tức là những cái cơn mưa, những cái mưa gió. Thì trong cái bài mới của mình nó có hình ảnh của mặt trời trí tuệ rạng muôn nơi. The sun of wisdom has already risen, shining in every direction. Thì cái bài của mình bây giờ nó có cái câu thứ tư. Cái bài của mình bây giờ là pháp môn tỏa sáng buổi ban mai, và mình dịch là The Dhammakaya, the Dhamma body is bringing morning light. Kỳ thực là buổi sáng mai thì mình rất là khỏe, và mình có thể chọc thủng được cái màu của mình rất là dễ. Thức mới ngủ dậy có nhiều sức khỏe, có nhiều tương mát, thành ra ngồi thiền có khả năng chọc thủng được cái màn vô minh. Cho nên gọi là pháp môn dị đạo, pháp môn khai. Là ngũ canh dị đạo, pháp môn khai. Ngũ canh tức là canh năm. Thì mình nói là cửa pháp thân tỏa sáng buổi ban mai, vào buổi ban mai. Còn mình dịch là bringing morning light. Thì thực ra thì vào buổi ban mai thì nó tỏa sáng. Tính tỏa lòng an, miệng mỉm cười là cái mới của mình. Trong khi ngồi yên thì cái tâm mình an và cái miệng mỉm cười. Cái đó rất là thực tế. Nó có những cái chỉ dẫn rất là cụ thể. Ngồi cho yên, tâm cho bình an và phải nở nụ cười.
Còn ở đây thì liễu triệt tam thời chung nhị đế, tức là phải hiểu cho thấu ba cái thừa, và ôm được hai cái loại sự thật nó cao quá và nó không có cụ thể. Trong khi đó bên cái bài mới thì nó rất là cụ thể: tĩnh tọa, lòng an, miệng mỉm cười, là thân khẩu ý đó mà. Thân là ngồi cho yên, tâm là lòng an, còn miệng mỉm cười. Tới cái ngày 3, cái câu thứ 3 của mình rất là hay: ngày mới nguyện đi trong tỉnh thức. Mình nhận ra rằng đây là một cái tặng phẩm rất là lớn của sự sống cho mình. Thức dậy hôm nay em thấy trời xanh, chắp tay em cảm ơn đời mầu nhiệm, bởi vì đã vừa mới cho em 24 giờ tinh khôi. Và ngày mới tức là mình nhận thức rằng có một ngày 24 giờ mà sự sống đưa tới trước cửa sổ, đưa tới trước cửa nhà mình, và mình có cơ hội sống được 24 giờ đó. Đó là cái tặng phẩm rất lớn của sự sống. Ngày mới nguyện đi trong tỉnh thức, nghĩa là con hứa sẽ không có làm hư cái ngày này. Cái ngày 24 giờ này là một món quà rất là quý của sự sống, và con sẽ biết thừa hưởng và sử dụng 24 giờ trong ngày này với tất cả cái trí tuệ, với sự khôn khéo của con. Ngày mới nguyện đi trong tỉnh thức. Câu đó rất là hay và nó rất là thực tế, chứ không có nói lý thuyết như là tam thừa nhị đế. Mặt trời trí tuệ rọi ngàn nơi, đó là cái câu mình lấy ở trong cái bài cũ, là mặt trời đã lên rồi. Mặt trời này nó tượng trưng cho trí tuệ, nó soi sáng khắp mọi nơi. Thì mình ngồi thiền cũng vậy, mình phải có chánh niệm, mình phải có ánh sáng của trí tuệ soi. Ở đây có một số các thầy, các sư cô đã từng ở chùa truyền thống, thế nào cũng biết hô canh bài này, thế nào mai mốt hô cho quý vị nghe. Bây giờ mình tới cái bài hô canh chiều, nhất canh. Nhất canh tức là canh 1 á. Nhất canh dĩ đáo, canh 1 đã tới rồi. Thường thiền sàng là leo lên trên cái, thường là leo lên thiền sàng. Sàng là cái giường, giường này không phải giường ngủ đâu nghe, giường ngồi thiền đó. Tại vì trong cái thiền đường cổ điển á, nó có những cái thiền sàng sát vách như vậy đó, và các thầy ngồi như vậy, xoay mặt vào vách. Cái này gọi là thiền sàng. Nhất canh dĩ đáo, thường thiền sàng. Canh 1 đã tới rồi, mọi người leo lên thiền sàng để ngồi. Tam nghiệp tịnh trừ đỗ thánh nhang. Là ba nghiệp là thân khẩu ý, nó lắng xuống. Tịnh trừ tức là làm cho nó thanh tịnh trở lại. Đỗ là thấy được. Thánh nhang là cái khuôn mặt của Bụt. Thánh tức là Bụt á. Nhang là cái khuôn mặt. Tại vì mình có nhiều phiền não quá, nhìn đâu thấy mặt Ngài. Khi nào phiền não nó lắng xuống rồi mình mới thấy mặt của Ngài. Đỗ thánh nhang là thấy được cái mặt của Thánh, của Bụt.
Nhất canh dị đáo thượng thiền sàng tám nghiệp tịnh trừ, độ thánh nhang thâm tín Phật ngôn hằng niệm Phật. Thâm tín Phật ngôn tức là tin sâu vào lời nói của Bụt, hằng niệm Phật là luôn luôn niệm Phật. Thì bài này nó có màu sắc tịnh độ. Buổi chiều có màu sắc niệm Phật. Thâm tín Phật ngôn hằng niệm Phật, chỉ tu nhất hướng nhập linh sơn. Linh Sang là núi Linh Thứu. Là mình tu tập như thế nào mà mình đi một hướng thẳng vào ở trong cái Pháp hội Linh Sơn. Thật ra Pháp hội Linh Sơn là của Đức Thích Ca, chứ không phải của Đức Di Đà đâu. Cho nên niệm Phật đây có thể là niệm Phật Thích Ca cũng được. Sáng nay mình niệm Nam Mô Bụt Thích Ca Mâu Ni. Nhưng mà chữ Thích Ca Mâu Ni á, tiếng Việt nó nghĩa là the monk who like to sing. Thích Ca là ưa hát, ưa ca hát. Đức Thích Ca là cái Đức Phật mà ưa ca hát. Mâu Ni tức là ông thầy tú ưa ca hát, Thích Ca Mâu Ni. Tiếng chữ nôm á, chữ Thích Ca là ưa ca hát. Cho nên nếu muốn đại chúng có thể sửa là Sakya Muni. Nó gần với cái tiếng Phạn hơn, Sakya Muni. Nam Mô Bụt Sakya Muni. Rồi giống như là thay vì nói London thì nói London nó cho nó gần. Thay vì nói New York thì nói New York. Thay vì nói Ba Lê thì nói Paris. Thì thầy này nói Thích Ca thì nói Sakya. Sakya nó đúng hơn, nó là tiếng Phạn. Nam Mô Bụt Sakya Muni. Mình có thể niệm Nam Mô Bụt Sakya Muni. Chiều nay thầy Giới Đạt hô mấy cái bài này cho chúng nghe được không? Hay là thầy Minh Hy